thiện hiện đáp thưa tôn giả xá lợi tử sắc cũng không phân biệt thọ tưởng hành thức cũng không phân biệt thưa tôn giả xá lợi tử nhãn xứ cũng không phân biệt nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ cũng không phân biệt thưa tôn giả xá lợi tử sắc xứ cũng không phân biệt thanh hương vị xúc pháp xứ cũng không phân biệt Thưa tôn giả xá lợi tử, nhãn giới cũng không phân biệt, nhĩ Tĩ thể thân ý giới cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, sắc giới cũng không phân biệt, thanh hương vị xúc pháp giới cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, nhãn thức giới cũng không phân biệt, nhĩ tị thể thân ý thức giới cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, nhãn xúc cũng không phân biệt, nhĩ tị thể thân ý xúc cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra cũng không phân biệt, các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, địa giới cũng không phân biệt, thủy hỏa phong không thức giới cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, vô minh cũng không phân biệt, hành thức, danh sắc, đục xứ, xúc, thọ, ái, thù, hữu, sanh, lão tử, sầu, than khổ, yêu não cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, Pháp không nội cũng không phân biệt, Pháp không ngoại, Pháp không nội ngoại, Pháp không không, Pháp không lớn, Pháp không thắng nghĩa, Pháp không hữu vi, Pháp không vô vi, Pháp không rốt ráo Pháp không không biên giới, Pháp không tàn mạn, Pháp không không đổi khác, Pháp không bản tánh, Pháp không tự tướng, Pháp không cộng tướng, Pháp không tất cả Pháp, Pháp không chẳng thể nắm bắt được, Pháp không không tánh, Pháp không tự tánh, Pháp không không tánh tự tánh cũng không phân biệt. Thưa Tôn giả xá lợi tử, chân như cũng không phân biệt pháp giới pháp tánh tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly xanh, pháp định pháp trụ thật tế cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, thánh đế khổ cũng không phân biệt, thánh đế tộc diệt đạo cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, bốn tịnh lự cũng không phân biệt, bốn vô lượng, bốn định vô sắc cũng không phân biệt. Thưa tôn giả xá lợi tử, tám giải thoát cũng không phân biệt, tám thắng xứ, chín định thứ đại, mười biến xứ cũng không phân biệt.